xin chào tất cả các bạn đã đến với video tiếp theo của mình. Và hôm nay nha, tôi sẽ thực hiện một thử thách, đó chính là chôn người lạ nha mọi người nha. Xem phản ứng người lạ xem như thế nào. Và hôm nay nha, chú cháu mình sẽ chôn bằng cái loa này nha anh em nhé. Chôn bằng tiếng động lạ đây cho anh em nghe này. Đấy, chúng tôi sẽ chôn bằng tiếng đánh rắm xem phản ứng người lạ như thế nào nhé mọi người nhé. Bây giờ là hai chú cháu mình sẽ đi sang bên quán trà sữa kia nhá. Gái xinh đang gọi người yêu. Người yêu đẹp trai quá. Đây nha, hiện tại hai chú cháu mình đang ở bên sân vận này. Em là anh nhờ tí. Em chưa 18. Wow. Cầm cho hộ anh cái chăn được không? Hả? Không sợ không có chăn á? Ôi lạnh đấy, đùa khách ngồi đây nằm từ nãy là rét quá rồi đấy. Ui dồi, đã lạnh này còn bật quạt nữa. Không có đâu. Thế bây giờ nếu mà em lấy thì em đưa cho ai? Này đợi khách này. Đợi mãi mà chưa có một bóng khách nào. Chơi game mắt trợn trắng lên này. Chứ phải tôi đấm cho mấy nhát rồi. One eternity later. Bố bị nhọt với mày đấy à? A few moments later. Hello mọi người nhá. Chúng tôi tác nghiệp ở quán thì đợi khách hơi lâu nên chúng tôi quyết định là đổi địa điểm. Cùng đi theo bọn mình nhá. Ok anh em nhá. Thì ra mày chọn cái chết. Cửa má. Cho mình còn. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. A few moments later. Mày tài khoản gì mày đọc đi.
Thế bây giờ em làm gì mà không làm luôn? Tối em mới cầm ra được, bây giờ em xin em mua rồi. Thế thì buổi bây giờ hôm nay chưa biết, hôm qua thì một ngày hôm nay nữa. Rồi, đây em muốn ấy, tối đấy luôn. Thế bây giờ vứt mẹ ra đi, về lấy. Dạ. Subscribe vào YouTube ấy, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok.